Từ không gian, trái đất xoay chậm rãi với lớp vỏ mỏng manh màu xanh. Sa mạc Sahara hiện ra như một đại dương cát vàng bất tận. Ở rìa phía bắc, nơi dòng sông nên cắt ngang sa mạc, có 3 hình tam giác khổng lồ nổi bật đến mức vệ tinh dễ dàng ghi nhận kim tự tháp Giza. Chúng đứng đó không phải như công trình đã lạc quên, mà như những cột mốc, những mũi tên đá xuyên qua thời gian, tồn tại hơn 4.500 năm, thách thức cả gió cát và lịch sử. Khi nhìn từ vũ trụ, kim tự tháp không chỉ là kiến trúc, chúng là tuyên ngôn rằng con người đã từng làm được điều vượt xa khả năng tưởng tượng của thời đại họ. Từ góc nhìn này, câu hỏi lớn nhất vang lên: bằng cách nào một nền văn minh chưa có sắt thép, chưa có cần cẩu, chưa có động cơ lại có thể dựng nên công trình đồ sộ đến vậy? Hình ảnh từ vệ tinh cho thấy trục của các kim tự tháp gần như hoàn hảo với phương Bắc, sai số chỉ tính bằng phút cung. Sự chính xác này không chỉ là thành tựu kỹ thuật, nó là dấu vết cho thấy một tư duy vũ trụ quan, nơi bầu trời và mặt đất được kết nối trong từng khối đá. Bầu trời Ai Cập mở ra, và từ đây hành trình khám phá bắt đầu. Nắng Ai Cập rọi xuống, khô rát, nhưng trên nền sa mạc khắc nghiệt ấy, bóng của kim tự tháp Khufu, lớn nhất trong ba, đổ dài như một mũi giáo. Bước chân lại gần, người ta mới cảm nhận được sự choáng ngợp. Mỗi cạnh đáy dài hơn 230 mét, cao ban đầu gần 147 mét, giờ chỉ còn khoảng 138 mét sau bao thế kỷ xói mòn. Đứng trước nó, con người dường như nhỏ bé đến mức không đáng kể. Đá vôi trắng từng phủ kín bề mặt, phản chiếu ánh mặt trời chói lòa như một ngọn hải đăng trên cát. Nay, phần lớn đã bị lấy đi, chỉ còn lại lớp lõi đá thô, nhưng vẫn đủ để gợi lên một sức mạnh khổng lồ. Nếu không có máy móc hiện đại, làm sao hàng triệu tấn đá có thể được vận chuyển và đặt chồng chính xác đến từng cm? Câu trả lời nằm trong công trường xây dựng, nơi ta cần đi sâu để nhìn thêm nữa. Hơn 2,3 triệu khối đá, nặng trung bình 2,5 tấn mỗi khối, phải được cắt, vận chuyển và lắp ghép trong khoảng 20 năm. Nghĩa là trung bình vài phút, một khối đá đã phải vào đúng vị trí. Nghe có vẻ bất khả thi, nhưng khảo cổ học và các nghiên cứu khoa học hiện đại gợi mở nhiều chi tiết. Không phải nô lệ, khổ sai bị xiềng xích như hình ảnh thường thấy trong phim ảnh. Nhiều bằng chứng cho thấy lực lượng chính xây dựng kim tự tháp là những công nhân lành nghề, được nuôi dưỡng, có chỗ ở ổn định ngay gần công trình. Họ làm việc theo ca, luân phiên, được trả công bằng bánh mì, bia và thịt, những thứ xa xỉ so với mặt bằng dân thường. Gần kim tự tháp, các nhà khảo cổ tìm thấy cả thành phố công nhân với lò nướng, xưởng bia, thậm chí là nghĩa trang dành riêng cho những người đã chết khi lao động. Điều này gợi nên một hình ảnh khác: xây dựng kim tự tháp là một sứ mệnh quốc gia, nơi hàng chục ngàn người tham gia không chỉ vì sống còn mà còn vì niềm tin thiêng liêng dành cho pharaoh. Họ làm thế nào? Những đoạn dốc khổng lồ bằng đất nện, bằng đá vụn có thể được dựng lên để kéo đá. Khi dốc cao dần, người ta tiếp tục mở rộng nó hoặc xoắn quanh thân kim tự tháp. Các thử nghiệm mô phỏng cho thấy với đủ nhân lực và tổ chức, việc này khả thi. Nhưng không chỉ kéo, họ còn phải căn chỉnh, và đây mới là phần khó nhất. Bước qua lối vào thấp bé ở mặt bắc, hành lang dài và dốc dẫn xuống một căn phòng chưa hoàn thiện dưới lòng đất. Nhưng nếu rẽ hướng khác, hành lang hẹp bất ngờ mở ra đại hành lang, một khoảng trống kỳ vĩ dài hơn 46 mét, cao gần 9 mét, với những phiến đá granite nặng hàng chục tấn chồng khít đến mức dao lam cũng khó lọt qua. Đại hành lang dẫn lên phòng nhà vua, nơi đặt cỗ quách granite khổng lồ. Cỗ quách này nặng gần 4 tấn và được đặt vào vị trí khi căn phòng vẫn chưa hoàn thiện trật. Để làm được điều này, người xưa phải tính toán từng bước ngay từ khi xây phần lót. Điều kỳ lạ là kim tự tháp không chỉ có một phòng. Ngoài phòng nhà vua còn có phòng hoàng hậu và nhiều hành lang phụ bí ẩn, trong đó có những đường hẹp như ống dẫn. Một số không thông ra ngoài, khiến giới khoa học đặt câu hỏi chúng là kênh thông gió hay là đường dẫn linh hồn hướng về các ngôi sao. Cấu trúc này không chỉ đơn giản là mộ Phật, nó giống như một cỗ máy khổng lồ nơi từng viên đá là một bánh răng trong một thiết kế đầy chủ đích. Và để hiểu rõ hơn, ta cần tiến gần tới từng viên đá. Đứng sát chân tháp, một khối đá vôi hiện ra với kích thước bằng cả chiếc xe hơi nhỏ. Đường cắt thẳng tắp, ghép với khối bên cạnh, khe hở gần như biến mất. Vậy bằng cách nào người Ai Cập cổ đại chỉ với công cụ đồng có thể tạo ra những bề mặt tinh vi đến thế? Một giả thuyết cho rằng họ dùng đục đồng và đá diorit, một loại đá cực cứng để mài giũa. Thí nghiệm hiện đại chứng minh việc đó khả thi nhưng cực kỳ tốn sức và thời gian. Một giả thuyết khác, táo bạo hơn,
cho rằng một số khối đá có thể không phải cắt từ mỏ mà được đúc tại chỗ bằng cách trộn đá vôi nghiền với nước và phụ gia để tạo thành bê tông cổ đại. Trong việc vận chuyển, tranh luận cũng sôi nổi. Người ta từng nghĩ các khối đá được kéo trên mặt đất, nhưng khảo cổ học lại phát hiện hình vẽ trên tường mộ cho thấy công nhân tưới nước trước mũi trượt. Điều này khiến ma sát giảm đáng kể, giúp việc kéo dễ hơn nhiều. Còn granite, loại đá chỉ có thể khai thác ở Aswan, cách Giza gần 900 km thì sao? Chúng được vận chuyển qua sông Nin trên bè gỗ, rồi lại kéo lên dốc. Những phiến nặng đến 70 tấn trong phòng nhà vua là minh chứng cho trình độ, tổ chức và ý chí phi thường. Ngày nay, nhờ công nghệ quét laser và máy quét muon hạt vũ trụ, các nhà khoa học đã khám phá thêm nhiều không gian ẩn trong kim tự tháp mà trước đây không hề biết. Năm 2017, một khoang trống lớn dài hàng chục mét được phát hiện ngay phía trên đại hành lang. Chức năng của nó vẫn là bí ẩn, là phòng giảm tải, kho chứa vật liệu hay một yếu tố nghi lễ chưa ai giải thích được. Hình ảnh vệ tinh cũng cho thấy sự chính xác khó tin trong cách đặt hướng của kim tự tháp. Sai số so với trục Bắc Nam chỉ khoảng 0,067 độ. Để đạt được điều này, người xưa phải quan sát sao Bắc Cực hoặc dùng bóng mặt trời trong những ngày xuân phân, thu phân. Điều đó chứng minh họ không chỉ là những thợ xây mà còn là những nhà thiên văn. Công nghệ hiện đại cho phép nhìn kim tự tháp theo lớp như quét một cơ thể sống, và càng quét, câu hỏi càng nhiều. Nhưng dù giả thuyết nào, công cụ nào, công nghệ nào thì bản chất kim tự tháp vẫn là công trình của con người. Hàng chục ngàn người đã bỏ sức lực, tuổi trẻ, thậm chí mạng sống để hoàn thành nó. Mỗi vết rãnh trên đá, mỗi vệt kéo trên cát đều in dấu bàn tay thật sự. Từ góc nhìn vũ trụ, kim tự tháp là biểu tượng của một nền văn minh. Nhưng từ góc nhìn sát đất, nó là tập hợp của mồ hôi, của xương và máu, của niềm tin rằng Pharaoh không chỉ là vua mà là vị thật. 4.500 năm đã trôi qua, nhưng khi đứng trước công trình ấy, người ta vẫn cảm thấy nhịp đập của quá khứ. Kim tự tháp, Ai Cập vẫn đứng đó như một bài toán chưa có lời giải trọn vẹn. Chúng được xây bằng sức người, bằng trí tuệ, bằng niềm tin, nhưng chi tiết từng bước vẫn còn khoảng mật. Mỗi giả thuyết mới chỉ ghép được vài mảnh của bức tranh. Có thể, điều kỳ diệu không chỉ nằm ở chỗ làm sao mà còn ở chỗ tại sao. Tại sao một nền văn minh lại dồn sức lực khổng lồ cho một công trình mộ Phật? Và tại sao, dù đã trải qua hàng thiên niên kỷ, chúng ta vẫn còn bị cuốn hút mãnh liệt vào câu hỏi ấy? Vậy, bạn nghĩ sao? Kim tự tháp thực sự được dựng nên chỉ bằng sức người và những công cụ thô sơ? Hay có bí mật nào khác ẩn sâu trong lòng đá? Liệu còn những khoang trống chưa phát hiện, những căn phòng chưa mở và cả những tri thức cổ xưa mà ta chưa hiểu hết? Hãy để lại suy nghĩ, câu hỏi hoặc cả những giả thuyết táo bạo của bạn để cuộc tranh luận về bí mật kim tự tháp tiếp tục sống động như chính kỳ quan bất tử ấy.